cái này hơi cong cong một chút nhé. Đó. Rồi. Trên này ta chọn một cái. Tiếp theo bây giờ cái gì ạ? Người ta group lại nhé. Rồi. Và đây ta sẽ Ctrl C, Ctrl V sẽ tạo cho nó một cái background màu trắng đi. Như vậy là chúng ta xong nhé. Từ đây thì ta sẽ Ctrl C, Ctrl V lên dưới. Kích này. Ok này.